Đây cặp tay nắm nha anh em, mới làm được cặp tay nắm này, bị sơn nha, rồi màu đen nó gắn vô cửa á. Bữa nay trời mưa có hù nên không thấy đường làm luôn á. Chiều mưa tối hù luôn, cái đường làm luôn. Trời, không thấy đường luôn á. Còn ở đây nữa nè. Anh em tham khảo cặp tay nắm này ok anh em. Tôi chia sẻ cho anh em cặp tay nắm nha, anh em tham khảo cặp tay nắm mình làm tại nhà ở nhà. Mình làm Trung Ba á. Rồi chào anh em nha, cảm ơn anh em đã theo dõi nha. Chúc anh em làm việc khỏe nha.